Này có ai thích ăn vị bún hải sản có nước dùng thanh thanh mát mát chứ không phải vị nước đậu Thái không nè? Thì theo mình đến quán bún cháo hải sản của Vân Đồn của mình nhé. Đây là cái menu của nó và địa chỉ của nó nhé. Quán thì khá là sạch sẽ và rộng rãi. Và đây là bát bún hải sản với giá 70.000 đồng của mình nha mọi người. Đây với hai chục bề khá là to. Đấy, thịt ghẹ này nói chung là nó hơi là vụn. Tiếp theo là chả cá cắt lát rồi người ta chiên lên thì vậy. Tiếp theo là 2-3 miếng gì đấy cà rô chiên. Ngoài ra còn dọc mùng này, giá này, đấy các bạn có thể thấy bề và những cái trắng trắng đôm đôm đấy là thịt ghẹ nha mọi người. Tiếp theo là một cái đuôi mực trứng nha mọi người, bạn nào cũng thế luôn. Đây là chú tôm gọi là ngụp lặn dưới đáy bát của mình vừa lôi lên được nhá. Bát này là phở hải sản nha mọi người, có phở, bún, bánh đa hải sản đấy, tất cả mọi thứ topping đều giống nhau hết. Và các loại rau ăn kèm thì ở đây còn có rau rút nha mọi người. Hải sản ăn khá là tươi, ra măng ở đây có vẻ khá là ngon bởi vì mình thấy mọi người order thêm rất là nhiều. Đấy, một bát bún hải sản với giá 70.000 các bạn thấy như thế nào? Đối với mình thì khá là ok, với nước dùng nó thanh thanh mình ăn rất là dễ chịu, đáng để ăn thử nha.